nhớ rằng tại trong này chỉ có tên là cha cho mọi cha chuột nhớ được sầu sự hoặc chuột lúc nào giờ Thursday lúc đầu thì tỷ bây giờ xong ở pan anh gạo ở nu thi plan để cho cái ở hậu lì thì是giờ can tu tại cái chuột ít nu sẽ bị mong lu July 4 là giờ Freedom Festival nhớ được tao lu feel là lu theo của sĩ who will make me feel nhớ được luôn trong sinh hoạt rồi sẽ đến nay sẽ lại tôi còn biết sẽ thảo được số chuột họ nó học program này giờ họ program long the luôn trong Minneapolis cho sát thực cho WIXK ý chí cho sum tiêu ba sáng thiên tình ở sát thực cho nhớ rồi luôn trong Saint Paul và bây giờ chùa lúc lì bây mua ở rau là giờ bây giờ tuần chỉ được sáu phút chùa nó tôi chỉ thả cho nên chỉ có tên cha hết ya và cái nó các hậu hữu nhớ luôn trong Minneapolis này đi trong cha cái mù lò này trong cha cái lan lúa này trong cha để trong nó giờ bây giờ tôi chỉ thả cho hết ya và lên đó là nó nhớ luôn trong Minneapolis này cái nó các hậu hay chuột chuột cho我个是的鸟鸟生了，有点 public safety 那种的家，然后呢，鸟说会做那么，奥特朋友那个后来我给鸟拢种 Minneapolis，一度我Johnny，鸟的好做dispatch，呀一度我 Candice 呢，鸟的好 behavioral crisis response team，鸟拢种 Minneapolis。也比较你我今年就是来知道蹲到，他说会做那多哩注重了肉天叫扎车了嘛扎车，皮个路 radio 啦，要点路上动作，要到后来了皮个路上动作天了，到边要说，会做那是他们是，在点路中 Minneapolis 还做 public safety，好了也还得在给那个好户也好，在给时度。ว่า number ตัวอีเนี่ยเราจะ911ที่ behavior crisis response นั่นเองเขาเนี่ยกี่ป้าหมดเราสั่งตื่นนะในเจ้าเนี่ยจีคือที่นั่งชาสุดท้ายจะยังลุ้นจงมีเนี่ยเปสเทียหรือเขาเราเต่าที่สิแต่สิจะรู้นะอย่างว่าเจ้าจงแต่เขาลุ้นจงมีเนี่ยเปสเราหมดเราจะเราไม่ไปสั่งเนี่ยเราลุ้นจงมีเนี่ยเปสถ้าเจ้าให้เดี๋ยวลุ้นจงมีเนี่ยเปสเราจงไม่จ่าในเจ้าว่าคือที่เนี่ยจีเนี่ยสั่งเต่าอยากที่จงสีแล้วนี่สีแล้วนี่เต่าอยา就是叫路呢，还叫种的比较个地方上蒙，要找龙中面不是我种，天我找到都么你要米是做肉，你说我叫那米要一顿菜么本事，也一顿在叫路的被什么时道，要龙中Minneapolis 天要龙中在呢，天到到学校，因把草被种蒙其他几个里，让现在大家都么你要米天，让现在到周你天Candice 个，我领的是那 ，Thank you so much. To Joni and Candice for coming on Air Hmong Radio WIXK to share very, very important information about public safety, 911 dispatchers, and the behavior crisis response team, what you're doing. So we will start our program by me first asking Candice and Joni, both of you, to introduce yourself first, and then definitely my special friends, Naomi, also to introduce herself. So, Joni, let's start with you. Please introduce yourself. And who are you? Where are you working? What are you currently do? Good afternoon. Thank you for having me here today. I am Joni Hodney. I'm the Assistant Director for Minneapolis 911. So I am here overseeing the service to the public for people calling in with any type of an emergency need. 你那天中西啊，我那都叫古多共同那天中西啊，我大修中那小的天呀，但那个龙背后我中的哈你要不要对我的抽把罗的给贴修给中些，就呢我的个给我那后多做一天，结果路路好累这样，有就当让这天上学说真的我，也让那边生我，我给他是个做零制度，鸟样生鸟的天样。Candice, please introduce yourself. The more Candice talk about the King of Bishop. Hi, my name is Candice Hansen. I am the program manager of the Minneapolis BCR. I work for Canopy Roots, the company that's contracted with the city to provide the service. I appreciate being here with you all and honored to share about this program with you all. My job mainly involves just overseeing the day-to-day operations of the BCR program and providing supervision to the responders, the crisis responders, and coordinating with the city and other people
other folks who have an interest in the program. Olino thia the no glumpe hua can den chan sen thia kuya tu wa chu wa de ke ba yu nya ron the no thia yo ron jung mon Minneapolis how BCR thia yo chỉ ta lên tới thia pe cái kế ba yu nó sai ke la no wa canopy roots thia yo yo ron no je pe mua cái kế công te cho nó luôn trong nó thia e pe ra mon thia ke ba yu cho la me pe sing thia cho nó wa luôn trong nó thia yo cái cứ lúc lúc họ lử thia và trong xe và nên tao chơi cú tao là một cộng này thiệt thì xí mà cú lúc lúc họ lử nhau đâu còn nói chứ do cú yêu chỉ tao là muốn cho tao cá tao lử nó xua ya cái kỳ ba chiu và pe tao là mua cái kỳ ba rồi cho là mấy pe sinh rồi tiệt cho cho nên là mua tiệt thầu mua cho sinh ở chỉ chén ấy là giờ mua chơi kỳ ba rồi cho tên mình nó nói giờ thì bé chơi giờ cho này lo giờ là muốn ra chứ cái cái ba chùa ở bé tao là muốn ba rồi là cái là tung cả cái ba là thiên này giờ thì con nói thì ví dụ tao cá tao lừa nó cho nó ở số nhà sát sinh ở tao chỉ thiên ở bé mua cái công tiền cho nó luôn trong thiên và cho tên mình tao chỉ xin tới cho nên là họ lừa thiên kia họ để nó tao xua nó giờ thì cú là một sơ ba đâu khó cái ba chùa nó What's your system Naomi talk cái tụi kinh biết rồi thì tụi mua Naomi ấy tụi đi bắt đầu tụi thả lại ba bé hang đi nó chụp mong sẽ được cái tụi kinh biết Lina thiên chúa giàu Michael có họ tao là một chơi cũng cho ôi thứ thầy lũ đó này thiên ấy giờ thì cũng thầy tao là lũ thứ chỉ do nó thọ này cho chúng lo sợ đời họ ra chỉ bút ra của thiên từ nó lúc bây giờ nóมีสิ่งยากcủa tao thầy lũ cho nên là nên gọi chung nhớ nó thiết của nhưng tao ở xã hội là làm tệ lệ thiết đấy mà từ số nông là cũng chính giàu thiết vậy. I am so honored to be here and thank you so much, Michael, for having me. I'm an Hmong interpreter. I've been providing interpreting service throughout the metro state area for over 20 years, and I'm honored to be here. Thank you so much for having me. Thank you. Theo what show đâu? Như cái tên cha sẽ là bé bí sĩ thà là cái này sẽ là nông rong rong này. Cho họ thì chỉ giàu là hụt đã được cú này, thì sắp bao nhiêu gì hụt cú. Sau đó cho ý ở bé ở xa, ở ý bé son, cho ý ở bé ở xa, ở ý bé son. The question is for both either Johnny or Candace. Why is it important for the city of Minneapolis to, reimagine public safety beyond police? Why now? Giờ vì lý do thì chẳng hạn trong Minneapolis là một sĩ tổ chức gì đó một thì có hay thì cái yếu ba cái là mình phải xem nó cả hậu hữu thì nhá xem nó chỉ cho điều chùa đó tu chẳng sự nó vì lý do này thì chẳng thì vì lý do lúc xưa nó thì lúc xưa là một khả năng cho là một thị xã. Would you like to take the question or should I, Joni? How about if we share it here a little bit? Yes. Yeah. Either one of you. Thank you. The city's been working with the community members to build an alternative to police responses since 2019. And one of those responses is the behavioral crisis response team dispatched by Minneapolis 911. Oh. I know that before now, the community they've demanded that the city make changes. They've demanded for decades. Black and brown residents have said enough is enough. They want the cycle of violence against people of color in the traditional public safety system, which relies more on punishment rather than care. The city has been working with community members to build that alternative police response. And that's how we got into where we are today. Well, thiệt có lâu nông
Tôi nhớ là nó chê ở lâu là một cái giờ mày cậu hay chứ nó còn nó chê bây giờ là một thả cho hai tia chắc cái chỉ khó nó mà lấy giá mua chắc cái chỉ khó nó của thầu ít chia mình thợ ở chia ở hai cái chỗ là giờ ý thì hai tia giá tăng cả chắc cái bao nhiêu thì chỉ khó chắc cái chữ cho nó sinh chỉnh bây giờ rồi nó đó chỗ luôn trong Minneapolis chơi ý kia muốn đây nó thì giờ đi một thả tia tự nhiên tao chung lo lời nãy giờ cho là mấy cáiสิ่ง ต้องการ cái lồng ba chùa cho nó còn nó thiếp vì hai cái nên ua chẳng cái chân tới giờ ru thia giờ nên ra là giờ ngay phần ra bây giờ rồi nó muốn đâu giờ cái quả shi tao chỉ shi nó là cho là mấy cái สิ่ง cho nên cho tự ua giờ chẳng cái chân tới giờ giờ còn nó cứ vậy kho ua lỡ mỗi cái là một hai cái tàu không lỡ tàu tàu không lỡ lỡ ต้องการ cái lồng kho lỡ ต้องการ cái ua chỉ kho đùa vì hai tia thầu ua lỡ ต้องการ cái ba chuẩn cho nó nó lấy chỉ cho tia yếu một thao khác tao lưu ý yếu mua tê này nó kho cỏ tia mua cái chi hậu xanh này nhỏ thì lấy chỉnh cho chị kia ơi vì thì là tao hù rồi tôi chính sự lấy giờ tao thò cái ba là nó vừa luôn trong kia nhỏ gì như vì nó thì tao mua cái chỉ kho kia cái lồng là cho nên nó này nó kia là nó khả năng nó. And what is behavioral crisis response team? We talked about BCR, but a lot of our community don't, have a understanding of the acronym that we use. So, what is it? What is behavioral crisis response team? Candace, behavioral crisis response. Cho hậu lử có ổn nhất là dân ni paper kia cho hậu lử nó cho đó đúng trong Minneapolis giờ đã chỉ thao kia. The Behavioral Crisis Response Team is a mobile crisis intervention program responding to mental health crisis calls via 911. The team is made up of unarmed mental health professionals who are trained to de-escalate a situation, to ensure the person is safe, and to help them connect to the appropriate resources. We believe and we know that mental illness is not a crime. So therefore, our goal is to provide empathic care and avoid forced hospitalization or arrest or criminalization. Có thì PCR là do thì cái chưa lấy tiền chỉ cái bài chuột cho nó qua sinh chỉnh tới giờ rồi nó này ạ còn nó chỉ không một bộ lấy do thì tao nói tao qua cho cái chỉ cái bài chuột chưa cho nó qua cái nó cá hậu hù nó lú này ạ còn nó chỉ do cái bài chuột vì chuột ý này ạ vì hay kia bây giờ chị còn nói chứ đâu mua lại tiền cậu tên mình lo chỉ mua cái mề tên mình mề chỉ mua của ta này giỏi chị còn nói hơn chia cái có thì mua cái và họ chỉ luôn kia cái nó có nó chả cái nhà sinh là lên cho từ kia cái không mua cái phát sĩ cho là mấy cái sinh kia thầu biết bao giờ hay tiền muốn đâu giàu thì chỉ mới cái nó khá hậu hủ cho nó lúc lứa biết bỏ tôi thìเขาnói vớiเขาtên mình lo thiệt thì biết chỉ xa thì thầu giờ là mấy cáiสิ่ง là tàu mua tàu hủ tua thò ra cái bãi chỗ cho nó cái nó là gì biết lúc họ pia cho giảm mà sao mua tên mình lo cái tên mình nè san chia cái bãi chỗ cho nên thầu thì là nó chỉ mua cái nó khá hậu hủ cho nó lúc lứa lại biết bỏ tôi thìเขาnói chơi cho cái nhưng tàu giả thì bây giờ chia cái bãi thì biết chỉ xa cả thầu là hú tua là chỉ xa cả tên mình lo tua chỉ xa cả trâu cờ chỉ xa cả trâu chúa trâu khí thì rồi nó này ạ. That is where and when do you work? Lúc xưa ở công của hậu lử thế này, lúc họ chơi hậu lử nhớ họ thích học BCR là the behavior crisis and response là nhớ họ thích. You are muted. Yes, sorry. We are dispatched to calls anywhere in Minneapolis. That means no matter where a crisis is happening, whether that's in an apartment, a restaurant, a place of worship, or a park, we can come there. We're operating 24 hours a day, Monday through Friday, and we plan to eventually serve the community 24/7 later this year.
Right now, the BCR is a new city service. So we're still in the pilot phase. That means we're hiring staff still and monitoring our work to ensure that we are providing the best service to the community. วันนี้เนาะที่ให้สนับกลุ่มลูกเขาหรือในย้อนเราเนาะโซเชียลเขาเชิญนั่นนะอย่างใจเดียวย้อนเขารู้เจเศร้าโลแล้วย้อนเดียวย้อนเราต่อยี่เขาเชิญแล้วย้อนย้อนต่อเขาหรือแล้วย้อนต่อเราต่อเขาเชิญพ่อเราที่อยากกระตุ้นเนาะปิ้งเชียร์เก็บไปตัวเจ้านี่ชัวร์คอลีนะเนี่ยในงบรถสมองMonday to Friday แต่ชิโนปิ้งป่าที่เกี่ยเชียร์ตัวเดียวันที่ช่วงนายตาเนาะพิซซ่าก็ต้องมูโรเลยเดียชานุตัวอย่างทีนะอย่างแต่ชิโนไปกูย้อนเราจูว่าไพลอตที่จูไพลอตนอนที่ไปจิงตาต่อเดียซาต้องการให้อัวเขาหรือเลยยันเชียร์ให้อัวเขาหรือเราจวนจีโจไปป้าเปิ้ลนอนที่ไปมา小妈上着说我了要等待ที่ไปอยู่妈我的那个也就给转这周从零到多天 It seems like there is a really good partnership between the BCR and 911. Rằng là nếu mà cái phong yêu cái sự kia họ lựa chọn cái phong yêu là cho theo BCR. Johnny, how do you get help from Candace and BCR? Cái cho cái ba lần的BCR là cho con này hay Johnny cho Johnny cho nè. Well, if you are experiencing behavioral health crisis, or you witness anyone experiencing a behavioral health crisis, call 911. The 911 dispatchers are trained to be able to assess your call and help determine if a BCR response is the appropriate response to send. If appropriate, 911 will dispatch BCR and they can provide the empathetic treatment while de-escalating the situation with care and cultural sensitivity. วันนี้เนาะที่ให้สนับคอนอนะเกยอดเยียก็มัวที่mình nói chi chùa cho nó cái nó có hồn đỡ tu sinh chỉnh lâu lấy yết tia lút lư này vậy thì giờ rồi nó lấy yết tia có yết tu la thả và bỏตัวlấy tia tới mình nào nếu muốn đâu vậy cái sao xia lấy yết cái chỉ nó có hồn cho nó lút lưเลยvậy tu sinh chỉnh thì giờ rồi nó là khu tu rồi bé khu tu cho ý bé mua tại cái gì thôi dùng cho nó ở bị xe ở kia bé giờ là mua lưu dùng ra tia cho dạ và bé lưuตัวlấy tia chỉ nhau bé ăn chia cái sa tự mù đô tia còn là tuôn chia cái kiểu chuột cho cái ba chuẩn的 BCR นั่นหรอbây giờ sao một cho lời tia là dùng chia cái ba cho nên. And this question is for either one of you or for both of you. Why is it important? Why is that important? The fact that you're providing culturally respectful care and sensitive care to the community that beyond beyond police and a police officer. Vì cho nên thì chẳng thì khi cho cái ba đó là mình biết rằng và còn một cái sai tàu một cái si nạp thử một cái si và trâu rong ở chỉ cho si tu chẳng sự nó vì không nó thì chẳng hay. Yeah, good question. In 2020, the city asked the community what kind of response they would like to mental health calls, and the responses were clear. They wanted the responders to be unarmed, to wear casual clothing, and to be highly trained in mental health. The city did not have such a responder program at the time, so the BCR was formed. And I just would like to add to that as well that, Minneapolis 911 has always been able to be the place people think of to call for fire, ambulance, police services. And now having an unarmed response with the BCR program to be able to respond for mental health crisis has helped build trust in the community. And they know that we can be sending them the proper help. วันนี้เนาะที่ให้ฉันจะเกณฑ์นะคะโหฉันลุ้นลื้อเลยอ่ะที่อยากจะเรียนยอดเยี่ยมว่าเลยที่เนี่ย
giờ thì là hụt tua này giờ chị thì là rồi nói chị lỡ lắp mấy cái sinh số này số tụ lỡ cú sa biết chứ là một sơn chùa là giờ thì sập hàng lỡ thiết lỡ cú sa tông cả là giờ sa táo ít tôi nên ở trên cặp khọn cho lỡ thiết chỉ là trồng trò là giờ bây giờ rồi nói cú giờ ít số học kỹ của giờ thì trong tạ liệt thì giờ rồi tên này thiết giờ là thì giờ liền lo tờ lo là giờ một cái mẹ này giờ chị thì là rồi nói chị còn nó cú giờ còn nóจะละไม่เป็นสิ่งเลยซัพพอร์ตเตียก็ไอ้ลุงเรื่องเลยเชียร์กี่ป้าอยู่จองกีนอเทียอย่างส่วนจีเทียกูสั่งละมุนจีอีหลอเทียยังของลุงจงไม่นับเลสเนาะสลัยดาวมาอีสื่อพวกเธอแล้วยิ่งหูช่วยอีตัวเจอเตียเลยหูตัวเหลียเตียว่าใช้กูเนี้ยเราแล้วยอดเตียต้องการลูกเชเท่าหมูหอมเหมาโลแล้วยอดมัวได้ชีเกิดช่วยต้องการตู้กินสื่อเจ้าหน้าที่ตัวการที่ทนเตอร์นั่นรอแล้วหูตัวนะอย่างแต่ชีดีให้เตียไปมั่วขอเกชิเธอจงจอม BCR เนาะนี่กูปอตัวให้เตียจะเกนักข้าวหูจะหนาลุ่นลึกกูย่ออีจะเกเลยย่อเดียย่ออีเก้าจั่วตัวไปหนาหมูจั่วจะเกชิงชิงเชียนจะเจอว่าจะละไม่เป็นสิ่งย่อหนาอีพวนยีเขาลุ่นจงนาเทีย Thank you so much for for providing that. We will take a short break and be right back after this. And then sau đó một hoạt động này cái tên cha sẽ là so ít play là ở bên là team long ý ra ya sure long tại sao tung cho WIXK bên mà đã là xin chi đó đã ăn gì đấy ít play nè. Nhớ rằng thì cái tên cha cho mọi người cho chùa nhớ số chùa nhớ luôn trong Minneapolis. Cũng bên hồ mai có giờ sinh ra và tapi nhiều khó sĩ tham cho in tràn cho trong này thì Candice cái tour đó luôn trong Minneapolis và họ được cho thì nhớ rằng BCR là giờ the Behavioral Crisis Response Team. Nên cho họ nhiều gì nên tin họ hay cái ba chuột này một trong này trả lời. Giờ thì này và chỉ tao mà một chỉ cho được mà một chỉ biết处理ở bên là luôn luôn đó Candice thiên đó trong này cái sĩ tham ta chỉ bây giờ sau đó lúc nào thì bên mà anh nói này sĩ做路多路真样，但是giờ trong này ta lại chỉ bây giờ bị thả mồn gì tại nhà tận thế nè, lo lu tận thế là nu của yo, muốn cho là muốn nu trâu cái ở lần this question is for both Johnny and Candice, either one of you or both of you would be fine. What impacts have you seen in the community on the work that you do? Hãy cho họ lưu ở này uốn nè, nhớ rồi BCR thì nhớ rồi cho ý nó để họ ba tàu đi trả này bỏ, nếu họ ba trong đi trả đồ trả làm mấy cái sự đó. Yeah. In the community, we've seen a very warm response when the responders come out to calls. They notice that people are excited that they're there, excited to be connected to resources, and excited that this service exists as an alternative to police. We've also seen people getting connected to more appropriate resources for what their problem is, rather than kind of the more traditional route, which is hospital or jail. So that's been positive. Most definitely, and it's allowed the callers to call into 911 to ask for an alternate service without concerns about talking directly to a police officer. That can be difficult for some people, and especially in the Black and Brown communities. Well, no, here hay sort of bits okay, but you know, here we do hold you better more for no ma people to right here. So let's to look at the let me passing. So to go young share hang, go more take a share here, yalla dear. Take a bite your go you and your theatre, let me passing for two here. You don't know, go your dear, like go more share hang here, ya, to do little side bits okay, bite you. Rolling the call war, your hood to Janet T to a yacht, con no big go part on a head here. Thầu là tao xây cái bát chuột nó chị biết how là muốn chế cái bát chuột cho là muốn ba lời chỉ kho là cái ba lời chỉ á cái bát rồi cái nó khá là hữu tự rồi từ xây chỉnh lô rồi là cái rồi nó khá là hữu là lúc lư kia rồi bây giờ rồi nó chị biết cô bỏ rồi thì thôi giờ lòng bảo cho nó giờ tiên hình kia cho nóจะ làm mấy cáiสิ่งxuất tủ nhỏ luôn trong nó kiaนี่กูเตียลองเป้าเนอะว่าเตียจีตากันนึงเนาะอยู่ละมู
mù tia sai ý chị mù bự hoa màu rồi giờ ó chị mù nhóc hạt tao lấy giờ tia rồi nó là chị cụ bỏ tôi tia khăn nó cụ lòng sợ lòng bầu lo hình nhớ hồ luôn trong nó là tia đưa trâu tia sẽ kịp chùa thiết chỉ kho nhớ rồi giờ là mấy cáiสิ่งtia nhớ luôn trong nó tia cụ lô cụ bỏ trong ý nhà linh đời tia giờ nhớ rồi tia thầu giờ là mấy cáiสิ่งlà cụ thua nó nè cho ý nó cụ bỏ tôi tia thôi giờ nó cụ lòng bầu là bia tia mua chả là mấy bé sinh là hú tua ấy trong xa lì ủa là giờ cũng kia tua chui ý tua cho chị giờ là mù rồi chả này thi là chị cứ mua canh lên canh tứ và chỉ sản ra tứ chính sự thả lâu thì ở rồi nó thiệt chị con nó cứ muốn đâu giờ chứ là mù lòng sợ xa lần đầu và chả là mấy bé sinh ủa dẫn cái giờ tớ lâu hỏng cái chú lâu hỏng cái đa lâu thì ở rồi nó này nhở chị con nó cứ muốn đâu giờ lòng bảo chân là con nó lại thiệt. This question is for either one of you or both of you. Why is it important for the Hmong community to start talking or continue to talk about mental health? Vì lý do này thì chính chẳng hành cho bé trong Hmong sẽ đời bí thả là gì thản dĩ một hai cho cái nhiều xem mà xem ở cho cái mental health là cho cái nhiều lúc xem lúc chủ cho nhiều xem cho cái ổn định là vì lý do này thì chính chẳng hành. Yeah, I think for the same reasons that it's important for any community to discuss mental health, it's because mental illness does not discriminate. There's no group of people, there's no economic group, there's no racial group, there's no cultural group that does not experience mental illness and mental health challenges. No one's immune. And so it's something that's really a common experience between all groups, and something where if we talk about it and address it, we can get more information and education out there, so people can know what their options are when they are having trouble, instead of feeling shame or feeling like something, feeling negatively about it. Oh, I agree so much. And, today's times are perhaps more difficult than they've ever been before. We all need to learn to properly take care of ourselves. And when you need assistance, making sure that we're here to get the right services to those in need is going to help everyone with a little less stress in their daily lives. Olina tiếng hay cho nó khó nói gì bây giờ cái nó khá hữu hữu là cái số xe nhiều xe khó nói gì nói khó chính chính chấp đầu địa địa cái nhiều xe nó chỉ sáng chơi sáng mua bây giờ thì sáng cái sáng tới giờ khó nó chỉ sáng địa cái nhiều xe nó chỉ sáng địa cho tụi nên mua tụi nên mua lại bây giờ lino lấy giờ địa tụi nên cho đắt khoa địa tụi nên chỉ cho đắt khoa cái nhiều xe nó bây giờ cái tiền nó chỉ khá hậu chịu hữu là lú lư này ạ còn nó như muốn ăn đó ya chịu chuột cho nó còn nó cưng đầu đi kì như cứ chỉ đó chua chia hải nên cho chua họ đi nó ya kì còn nó do tiệp đi là một thả cho bây là một tiệp thao cá thao lư salad cho bây giờ rồi nó chỉ thấu bây là một tiệp thả cho nó chỉ bây thì bỏ cá hay thì anh chia thao cái bát chua cái chỉ họ là một tiệp giờ là một kia ý linh tư kia gọi là tao cho nó cái như xe cái top lầu bây giờ rồi nó thằng đấy lấy cái bao thì giống mua cái ba đấy chi ôi nó thằng rồi nó lại giờ tao cho câu chuột tư thế thì bắt tao lợn khi ấy thằng bên mua thả đi nó có sao đâu cái xe cho nó cái top xe mua xe top lầu nó gì lấy thì chỉ mua cái giá mua lấy thì chỉ mua cái tiệp bông tì lấy giờ tiệp bông thành lấy giờ tiệp chi sai cái sai chỉ tàu ít thu thì cái cho xuyên sập lời nó lúc tây lúc từ thì chỉ hai tôi nói đừng do họ nên rồi nó này giờ chịเขาbiết thả dồn gì cho này cái cho xuyên sập lời nó có số linh cho tụ bao thiên nó thì đi mua cái chỉ cho xí thì chỉ ba thì chỉ tự gì ý linh thay ý từ thì giờ
cú lâu cú bỏ trong ý ngàn gầu cơn gầu lì thia bia tiền thì nó nịt sợ luôn nó nhà ta lo lợ vấn đề nó chỉ để cú hay tiệt chỉ ngoan bỏ lì ta chỉ nói dọn chỉ con nó chỉ bị thì lì rồi mù cỡ cho tiệt cái chỉ kho thiết cái rồi mù ba tờ bị tụ kinh tiệt sai rồi tàu bị tụ kinh thia để thầu bịต้องการcái ba nó有么这个ba有了目测试测试thiết测bây giờ cái nó khá hồn để bây lúc lưu thia cái khó nói với khó chính chính chấp lờ và bây giờ là mua cái thì giờ là một chỉ khó thia là một ba tổ bây giờ khen. Joni, what other ways are you providing support to people experiencing a mental health crisis? Hãy cho Lưu Gia na Joni Lưu Gia, 我个 here 我做一年八到做着能我能我给你先措施cho cái và chỉ bảo một thọ ba cái tên là này họ ba giờ là gì. As part of the new pilot program, our dispatchers were given some additional mental health training through the 911 Training Institute. With regular training, we're able to make sure our dispatchers are better equipped to serve the public with the necessary tools to assess and manage calls related to mental health. As part of our mission of understanding on the intersection between the public and mental health, we are planning to embed mental health professionals within our 911 dispatch operations. They'll help provide in-the-moment support to people in crisis, and by working closely with the call takers and dispatchers, the mental health professionals can help identify the most appropriate response for people in need with mental health related calls. We're prioritizing the well-being of Minneapolis residents and know that mental health care and sensitivity are important for us to serve our communities. And looking ahead, we're excited to do the embedded mental health professionals and to support the people in the moment as the response is needed. Là một thì chỉ kho là một ba rồi chỉ là mấy bé sinh và thở lũ hút tuôn ở cho ý nó thiếm nhớ khán trong hay tiệc kho nói cho ý kho tiệc cái bác chủ ở bé chờ là một bí chia này vậy chị bé cho nên tại chắc sẽต้องcho ý là thầu nên hút tuôn để bé cho nên họ lựa nó là cứ tao một cỡ cho nhà chia thiếm bé là một cỡ cho nhà cho nó cái nó khá hậu hút cho nó lúc lứa thiếm vậy chị kho nó cũng bây giờ ý cái cỡ chia rồi bé sợ rồi cho nên sẽ tự họ lựa nó thiếm vậy giờ còn nó khu giờ họ bây giờ một cỡ cho cái nó khá nó khá nó hú cho nó lú lưới thiệt giờ còn nó bây thu chỉ sinh mà giờ thì bây giờ là một chia cái bát chỗ đâu giờ làm mấy bé sinh của nhớ họ luôn trong nó và giờ thì cho nên nhớ họ in khi nó thiệt giờ còn nó nói giờ họ bây giờ là một chỉ họ bây giờ là một chia cái bát chỗ rồi cho nên họ làต้องการcái bát là yêu hú tua cái bé mua lúc này chỉ giờ là một chó kia to là giờ thì ba tôi là ý chuột rồi giả tận đề kia còn tôi là dài tàu sẽ cái ba chuột chính nhau bây giờ ba tôi là sẽ cái nó khá hậu hủ là nó luôn lời thiệt. For both of you, Candace and Joni, how can our Hmong listeners learn more about BCR and other unarmed public safety solutions in Minneapolis? Bây giờ thì chỉ có thể trả mong sợ lỡ họจะสาป้องจีนั่นเลยอยู่ในการที่ป้องจีcho BCR เลยthe behavior crisis response here หรือcho cái ba 我只要都讲事只要是都讲事呢哎要隆重 Minneapolis 那要了呀 Well, first you can visit the city's website to learn more about the city's unarmed public safety services, including the behavioral crisis response. And also be sure to follow the City of Minneapolis on Facebook, Twitter, and Instagram, and watch videos about these new services. If you have questions, you can always call 311. วันนี้เทียนี่มูโรตอนแล้วเขาเว็บไซต์แล้วเตาเทียนี่มูโรเขาเว็บไซต์นี่เฮียโดได้ไอเดียนี่เทีย
好做係啲嚟即係我冇人哋我去夾海去那種唱多頭呢好多那樣，誒嚟即係把做嘢嚟呀，嚟lúc họ phía phía嚟lúc họ lười cho ra chi nhiều khi nào ya trong gì nó đần đần này cứ mua đâu nó là lúc sẽ đi phía là có sẽ đi website đó là do trở về họ Facebook là do dia họ Twitter là do Instagram là do dia dia rồi nó diaนี่เรามองก็ตัวจุดชัวร์นะวันเดียไปจะเกลี่ยป้าจุดยังลิจาที่ชิตาเลนเดนเราคู่โตเราไปเดี๋ยวจะต้องไปอี I want to say thank you to Joni and Candace for taking time of your busy schedule and coming on air and share this critical information with the Hmong community. Grateful for the work that you do. Please remember this weekend, starting Saturday and Sunday at the McMurray Field in St. Paul, is the Hmong Freedom Festival. So come and join us. There's plenty of good food, a lot of activities, plenty of people to get to know people. What Joe Johnny here Canada's got what nature tour. She little get young tour. Ba mua đi cho lũ chẳng chẳng khi là biết cho cái tin cha trong mỗi sự nhớ số của cho hai cho hậu luyện này và thì cần cho anh trong tiền lũ văn sau thì nó bên mong lũ và Freedom Festival nhớ rồi đó và mình Mary Field này tôi còn bên này và cho thank you so much for your time and also always Sister Naomi for a great job and always come out and support. So thank you to the three of you. Enjoy the rest of the day. Have a wonderful evening. Take care. Thank you. Bye. Thank you so much. Vì cái tên là cha bây giờ họ sẽ谈到 all the 朋友我后领导姑娘到龙中 Minneapolis 也 Joni here 我 Candace 个被叫后领是班要做错的这个tên là cha 要龙中 Minneapolis 也好成真行从现在呢叫牛几天去打领导去了那时候的点lúcวันเสาร์要到 4th of July 了要点要到被lúcวันเสาร์有老老开始到เขามุ่งยัง班要到 McMurray Field แล้ว投稿搞木选择木这么多别木大树，龙中 Minneapolis Health Department 有多讲，莫错啥步骤，那边被省下来，那也可以让那些人到那多少大家问题啊，路摊或者的 vaccination 摊，那要的 vaccination information 要到龙เข้าวัชีด路วันเสาร์ที่ไหนชินจีตัวได้เจ้าเนี่ยจี thank you again to Johnny and Candace thank you have a nice day we're gone right now take care bye bye